Xin chào tất cả các bạn. Như đã hứa ở video lần trước, video hôm nay tôi xin hướng dẫn các bạn sử dụng phần mềm Cubase để cắt ghép chỉnh sửa nhạc một cách đơn giản, dễ hiểu. Phần mềm Cubase do hãng Stemdesk của Đức sản xuất, được dùng trong các phòng thu chuyên nghiệp. Nếu dùng bản full thì dung lượng nó rất lớn, 5 thậm chí lên đến 10 GB. Với mục đích giúp các bạn cắt ghép chỉnh sửa nhạc một cách đơn giản, video hôm nay tôi xin hướng dẫn các bạn sử dụng phần mềm Cubase 5 sản xuất năm 2009, nhưng nó dùng rất ổn định. Phần mềm được crack và rút gọn, dung lượng khoảng 200 MB. Nào, để không mất thời gian, các bạn hãy quan sát màn hình và thực hiện. Giải nén phần mềm. Mở file cài đặt. Bước 1. Bước 2. Bước 3. Đây là giao diện của phần mềm. Tạo dự án mới. Có thể tạo nhiều dự án như tạo 16 track MIDI. Ở đây tạo track Wave nên tôi chọn đầu tiên. Chọn ổ lưu dự án. Tạo track audio, nếu thu âm giọng hát ta để mono. Ở đây tạo track nhạc ta để stereo. Vào input, chọn file nhạc cần chỉnh sửa. Đây là hiển thị của phần sóng âm của file nhạc. Tạo track nhạc thứ hai. Các bạn lưu ý di chuột xuống phía dưới, ấn chọn 60 user để cắt nhạc tỉ mỉ trong mini giây. Góc phải màn hình có thanh để kéo dài để cắt nhạc chuẩn xác. Thu vào để dễ quan sát màn hình. Đây là thanh công cụ cắt một đoạn, xóa một đoạn, đánh dấu, kéo, cắt, xóa, kéo vào. Chỉnh sửa cho to nhỏ cả track nhạc. Chỉnh sửa
to dần, nhỏ dần, chỉnh sửa cho to một đoạn nhạc lên. Cắt đoạn cuối, xóa đoạn cuối, cho nhỏ dần đoạn cuối. Chọn ổ lưu và tên dự án để khi bị lỗi Win hoặc cài đặt lại phần mềm Cubase thì dự án không bị mất. Tiếp theo, các bạn bôi đen hay đánh dấu hai file vừa chỉnh sửa, sau đó ấn chữ P trên bàn phím. Sau khi ấn phím P thì thanh đánh dấu xuất hiện. Ta có thể tùy chỉnh thanh đánh dấu theo ý trước khi xuất ra một file. Ở đây tôi muốn xuất từ đầu đến cuối, sau đó vào Export, chọn xuất file, tên file khi xuất, đây là ổ lưu khi xuất file. Phía dưới là chỉnh tần số cho file xuất, chọn 441 kHz và 16 bit. Đây là tần số chuẩn của đuôi quay. Sau đó chúng ta ấn Export. Kiểm tra file quay xuất ra. Tiếp theo, tôi hướng dẫn các bạn mở lại một dự án. Chúng ta ấn vào giao diện của phần mềm, sau đó chọn. Đấy, như vậy dự án cũ vẫn còn nguyên. Ngoài ra, phần mềm Cubase còn rất nhiều các chức năng khác như chỉnh sửa giọng hát trong phòng thu, chỉnh sửa equalize, chỉnh sửa reverb, chỉnh sửa delay cho giọng hát. Các bạn tìm hiểu thêm về phần mềm nhé. Như vậy là tôi đã hướng dẫn các bạn sử dụng phần mềm. Mong các bạn dành một chút thời gian theo dõi video, bật máy tính làm theo là chúng ta có thể thực hiện được, tạo ra những bản nhạc, những đoạn nhạc theo ý của mình mà không cần sự trợ giúp của người khác. Nếu thấy hữu ích, các bạn hãy nhấn đăng ký kênh. Chúc các bạn thành công và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.